Helena viết như sau: với những truyền thống liên quan đến hòn đảo này và ngoài những hồ sơ lịch sử về nó được bảo tồn trong sách thiên của Trung Quốc và Tây Tạng, truyền thuyết vẫn tồn tại cho đến ngày nay trong lòng người dân Tây Tạng. Theo niềm tin chung, nó nằm ở phía tây bắc của Tây Tạng, một số nằm ở các khu vực chưa được khám phá, thậm chí không thể tiếp cận được ngay cả với những bộ lạc du mục đáng sợ. Shambhala là một vùng đất màu mỡ giống như cổ tích, đã từng là một hòn đảo nhưng bây giờ là một ốc đảo với vẻ đẹp không gì sánh được, nơi gặp gỡ của những người thừa kế về trí tuệ bí truyền của những cư dân giống như thần thánh của hòn đảo huyền thoại. Tuy nhiên đã có sự thay đổi địa hình, có thể đã xảy ra bởi trận đại hồng thủy khủng khiếp. Một ốc đảo như vậy được cho là vẫn nằm dưới lòng đất, vì vậy nhiều người đã tìm kiếm nhưng không bao giờ được tìm thấy. Họa sĩ kiêm nhà khảo cổ học Nikolai Reich nổi tiếng đã thực hiện một chuyến đi dài 15.000 dặm trong 5 năm khiến 5 người của ông phải trả giá bằng mạng sống của mình để tìm kiếm Shambhala. Trong nhật ký hành trình của mình, Nikolai đã viết rằng nơi gần nhất với vương quốc ngầm mà họ đến được là dãy núi An Tây trong thung lũng Umon. Khi một nhà hiền triết già dẫn họ đến ngôi đền nhỏ bị bỏ hoang và để lộ lối vào đến đường hầm bị phong tỏa bởi những viên đá với các vết cắt cẩn thận. Ông ta đảm bảo với họ rằng Shambhala sẽ tự tiết lộ khi thế giới đã sẵn sàng. Cho đến ngày đó, nhân loại chỉ có thể suy đoán với những truyền thuyết hùng vĩ về những gì có thể xảy ra. Từ những thông tin trên, chúng ta có thể suy luận vài điều. Thứ nhất, Agartha có thể là một tên gọi khác của Shambhala, và bản thân Shambhala là một tham chiếu trực tiếp đến truyền thuyết của hòn đảo Agartha. Thứ hai, dựa trên niềm tin từ hàng thiên niên kỷ qua và các chứng tích cũng như sự hiện diện của các hang động lớn và chưa được khám phá trong khu vực, nếu Agartha thực sự tồn tại, nó có khả năng nằm bên dưới vùng Himalaya của người Hindu Kush. Nhiều cuộc kiểm tra thủy văn đã được thực hiện cho thấy sự tồn tại của các hang động quy mô lớn dưới bề mặt, nhưng cho đến nay phần lớn vẫn không tiếp cận được, và chúng ta biết rằng dãy núi này đã từng là đáy của đại dương. Thứ ba, thật sự rất kỳ lạ vì ở mọi lục địa trên hành tinh này, chúng ta có thể tìm thấy vô số truyền thuyết kể về các đường hầm sâu dẫn đến một nền văn minh thần thánh ẩn dưới lòng đất. Và sau đây, chúng ta sẽ tìm hiểu thêm những bí ẩn khác trên thế giới về hang động ngầm. Có một nơi gọi là hang động của các tổ phụ, cánh cổng được cho là vào thế giới bên trong của vườn địa đàng. Trong hang động này, nhiều hiện vật đã được tìm thấy có niên đại hàng nghìn năm tuổi, mặc dù không ai có thể khám phá sâu hơn những khoang đầu tiên. Giống như cái kim tự tháp Ai Cập, người ta cho rằng ở đó có nhiều khoang và lối đi ẩn chưa được khám phá. Vì hang động của các tổ phụ có ý nghĩa tôn giáo nên việc tiếp cận các hang động hầu như bị cấm, ngay cả đối với các nhà khảo cổ học. Nhưng trong thời kỳ bất ổn chính trị, chẳng hạn như trong một khoảng thời gian ngắn sau chiến tranh, người ta có thể khám phá và thu thập các hiện vật từ các hang động. Chỉ có 2 lối vào được biết đến và cả hai đều được niêm phong, một bởi tấm lưới kim loại được bao phủ bởi một mái vòm và cái còn lại bị chặn bởi một tảng đá lớn. Thực sự không thể biết hang động này sâu đến mức nào. Trong thần thoại của người Maya, có một thế giới ngầm được gọi là Sibaba, vùng đất mà mặt trời lặn xuống, nơi sinh sống của những người giống như thần thánh. Nền văn minh của họ được cho là đã biến mất trước khi lịch sử ghi lại. Câu chuyện của người Maya mô tả cấu trúc và vị trí lối vào của Sibaba ở Guatemala. Ngày nay ở Guatemala, một quãng đường 500 dặm đáng kinh ngạc trong số các đường hầm đã được lập bản đồ bên dưới quần thể kim tự tháp của người Maya, được gọi là Tikon. Vẫn còn một bí ẩn về việc làm thế nào mà nửa triệu người Maya thoát khỏi sự lụi tàn của nền văn minh họ. Các nhà nghiên cứu tin rằng mấu chốt nằm ở những đường hầm đó. Ở Ai Cập, các nhà sử học cổ đại đã đề cập đến một mạng lưới các lối đi nối các kim tự tháp lớn, tượng nhân sư và các địa điểm dưới lòng đất khác. Đặc biệt, một thành phố ngầm khổng lồ 3.000 phòng được trang trí lộng lẫy được biết đến trong truyền thuyết Ai Cập là thành phố của các vị thần. Các tôn giáo ban đầu của Ấn Độ, đặc biệt là đạo Jain, đạo Hindu, Phật giáo, tin vào một thế giới ngầm được biết đến như Patala. Vương quốc này được mô tả là được lấp đầy bởi những đồ trang sức lộng lẫy, những khu rừng và hồ nước xinh đẹp với những thiếu nữ xinh xắn, hương thơm ngọt ngào và âm nhạc tràn ngập không khí, và mặt đất người ta đi qua thường được dát vàng. Giống như Shambhala, Patala được cho là một nơi có thật, một nền văn minh bao gồm các vương quốc và thành phố. Trong thế giới bề mặt, các hang động được bảo vệ bởi các linh hồn Asuras được cho là lối vào của Patala. Có lẽ thú vị nhất là cư dân của Patala, người Naga, một chủng tộc nửa thần thánh nửa người rắn, đôi khi mang hình dáng con người.
Các nghi lễ dành cho Naga đã xảy ra trên khắp Nam Á trong ít nhất 2.000 năm. Họ thường được mô tả là giàu có, quyền lực và là những sinh vật kiêu hãnh gắn liền với nước, sông, hồ, biển, và họ được cho là những người bảo vệ của kho báu cả vật thể và phi vật thể. Ngoài Ấn Độ, bạn sẽ tìm thấy một niềm tin mạnh mẽ vào Naga ở các nước như Sri Lanka, Campuchia, Indonesia, Lào, Thái Lan, Malaysia và Philippines. Mọi nền văn hóa này đều liên kết Naga với một chủng tộc Á thần giống gắn sống dưới lòng đất. Một số đi xa hơn để khẳng định rằng Naga là nguồn gốc của dân tộc họ. Có thể tranh luận rằng truyền thuyết cổ đại của Trung Quốc về rồng là liên quan đến Naga, vì chúng trông giống nhau một cách đáng ngờ và được cho là những sinh vật khôn ngoan mạnh mẽ, là người cố vấn của các vị vua và người tạo ra các vương quốc. Theo thần thoại Trung Quốc, hầu hết các loài rồng sống trên trời, nhưng thực tế có hai chủng tộc rồng sống trên đất, đó là Phu Ranh Long là những con rồng âm phủ canh giữ kho báu, và Đen Long là những con rồng đất sống dưới lòng đất và điều khiển dòng chảy của nước. Hai chủng tộc rồng này khá giống với Naga, có thể đưa ra giả thuyết rằng hai sinh vật này xuất phát từ cùng một nguồn gốc thần thoại. Có một sự liên hệ giữa Shambhala và vương quốc của người Naga, Patala với Agatha. Cả hai đều được mô tả là những nền văn minh vô cùng tươi đẹp được đặt dưới lòng đất. Ngoài ra, đó là nơi sinh sống của một chủng tộc tiên tiến về tinh thần, trí tuệ và thể chất, những người bảo vệ kho báu của nhân loại. Một trong những kho báu đó là tri thức bị mất. Tất nhiên, cả hai đều được cho là có vị trí xung quanh cùng một khu vực địa lý, với các điểm được tìm thấy trong các hang động của dãy núi Himalaya. Truyền thuyết cho cả hai cõi cổ xưa hơn lịch sử hành văn có thể kể đến, và thần thoại của họ ngắm vào các tôn giáo cả Ấn Độ giáo và Phật giáo. Điểm đáng chú ý là chi tiết người Naga có hai thứ tiếng và có thể nói hai ngôn ngữ cùng lúc. Hãy xem lưỡi của một con rắn, điều đó có thể khiến chúng ta suy luận rằng người Naga thực sự có thể là người Agatha. Vậy cuối cùng, liệu một vương quốc bên trong trái đất như Agatha, Shambhala hay Patala có thực sự tồn tại, có ý nghĩa nào đó với những huyền thoại được kết nối trên toàn cầu hay không?